Tùng La Hán mang lại may mắn, thịnh vượng, phồn vinh. Trồng trước nhà mang lại may mắn thịnh vượng cho gia chủ nha các bạn. Cây tùng La Hán quá xinh đẹp. Các bạn có nhu cầu thì liên hệ Thế Giới Cây Giống chi nhánh huyện Cái Bè nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.